top game mobile ra mắt tháng 7, tháng 8, hot nhất, đáng mong chờ nhất, anh em không thể bỏ lỡ. Chào mừng anh em đã quay trở lại với Sub Game. Nghe tiêu đề thì anh em cũng biết hôm nay tôi giới thiệu gì rồi. Những chiếc game mobile hứa hẹn sẽ là bom tấn, làm dậy sóng trong làng game thủ Việt. Mời anh em cùng Sub Game điểm qua 10 con game sau đây. Số 1. Naraka Bladepoint Mobile. Nếu ai đã từng chơi qua Naraka Bladepoint, ắt hẳn sẽ rất mong chờ siêu phẩm Naraka Bladepoint Mobile. Nghe là đã thấy rộn ràng hết cả làng lên rồi. Game có được sự hậu thuẫn của NetEase trong quá trình phát hành quốc tế. Hơn nữa, bản Việt cũng không kém phần long trọng khi được chú trọng phát triển thêm về tiếng Việt hoàn toàn ở trong game. Về lối chơi, đồ họa, âm thanh thì không khác gì với phiên bản PC, nên anh em cứ yên tâm mà chiến thôi. Hơn nữa, trong game không có một sự xáo trộn nào đi ngược lại với quy luật. Vì vậy, anh em hãy cứ rèn luyện, lên tầm kỹ năng và yên tâm cạnh tranh một cách sòng phẳng đi nha. Mặc dù được giới thiệu là ra mắt giữa tháng 7, nhưng cho tới nay, nhà phát hành mới cho phép anh em game thủ đăng ký tải trước mà chưa hề có bản chính thức. Thứ hai là một con game khá quen thuộc với những người chơi hệ game kinh dị với cái tên Áo Cưới Giấy 4. Sub Game tôi để chiếc game này đứng thứ hai trong top ngày hôm nay chính bởi vì độ hot không thể chê vào đâu được của Áo Cưới Giấy. Áo Cưới Giấy 4 là phần tiếp theo của series game kinh dị được ra mắt bởi Heartbreak Plus sau khi nhận được sự ủng hộ nồng nhiệt tới từ anh em game thủ. Game hiện đã có teaser trên TapTap và tiếp tục là một trò chơi giải đố với câu chuyện huyền bí của dân gian Trung Hoa. Phần thứ 5 ở trong series Áo Cưới Giấy lần này sẽ không có nhiều liên quan đến ân oán ở Trang Linh Thôn, mà thay vào đó là một câu chuyện đầy dẫy oán hận, nguyên rủa mang tầm vũ trụ, đảm bảo sẽ kích thích từng sợi neuron thần kinh của anh em. Mạnh dạn tải ngay nếu như anh em thích thể loại game này nha. Chiếc game thứ 3 dành cho anh em game thủ hệ Tây Du Ký với cái tên Tuyệt Thế Kiếm Vương Game 8. Tuyệt Thế Kiếm Vương tuy không phải là một bom tấn như Áo Cưới Giấy, nhưng ở phần hình ảnh và đồ họa 3D sắc nét, mượt mà được đầu tư hơn hẳn. Game với chủ đề tu chân tiên hiệp kết hợp với thần thoại Tây Du, cùng với 6 môn phái như bá đao, kiếm cơ, ảnh nhận, linh vũ, linh hầu, thiên hổ. Nhìn những nhân vật được giới thiệu một cách đầy mãn nhãn như thế này mà không chiến thì có phải là phí của trời không nhỉ? Không chỉ đầy đủ tính năng cho từng nhân vật mà tới Tuyệt Thế Kiếm Vương, anh em thoải mái tham gia chuỗi hoạt động đồ sộ như săn boss 24/7, Chu Ma Tháp, Phó Bản Thiên Thần, Thâm Uyên Bảo Tàng, Thiên Giới Thí Luyện và đấu trường liên server phong phú không kém. Game vừa mới chỉ ra mắt vào ngày 16 tháng 7, nhưng Tuyệt Thế Kiếm Vương đã có gần 1 triệu lượt tải trên Android lẫn iOS. Anh em còn chần chừ gì mà không trải nghiệm game ngay đi. Thứ tư là chiếc game có tên Dynasty Warrior Overlord. Nghe cái tên thì quá là phổ biến rồi, nhưng đây là một phiên bản đặc biệt chưa hề có trên nền tảng mobile Việt Nam. Vẫn là một tựa game hành động nhập vai với đề tài tam quốc, bản quyền được chính chủ từ Koei Tecmo và được VNG phát hành độc quyền tại Việt Nam, Thái Lan, Philippines và Indonesia. Thông tin thêm cho anh em, mới đây trên Facebook bất ngờ xuất hiện một fanpage có tên là Dynasty Warrior Overlord đã được giới thiệu chính chủ Koei Tecmo. Fanpage này được lập chính thức vào ngày 7 tháng 6 năm 2022 và hiện vẫn không có quá nhiều thông tin về chiếc game này. Hiện tại, game vẫn đang ở trong chế độ đăng ký tải trước và vẫn chưa có bản chính thức. Dự kiến, tựa game sẽ được nhà phát hành VNG giới thiệu với tất cả anh em cộng đồng game thủ vào năm nay. Đây chắc chắn sẽ là một tựa game hot hit không thể bỏ qua. Thứ 5, chiếc game dành cho anh em game thủ có niềm đam mê với thể loại kiếm hiệp, tiên hiệp, võ lâm chiến với cái tên Thiên Nhai Minh Nguyệt Đao. Đây là một chiếc game dự kiến sẽ làm bùng nổ giới game thủ hệ võ hiệp Thiên Nhai Minh Nguyệt Đao mobile bản C do hãng Garena phát hành cho các hệ điều hành Android, iOS và PC. Trước đó, phiên bản Đài Loan, Macau và Hồng Kông cũng đã xuất hiện và hiện tại vẫn đang hoạt động. Đây sẽ là tựa game MMORPG 3D mang đề tài võ hiệp do Tencent phát triển và được giới thiệu tại đất nước Trung Quốc. Là một sản phẩm được đầu tư với công sức vô cùng kỹ lưỡng và gây sự chú ý cho giới game thủ lẫn truyền thông bởi vì nền tảng đồ họa vô cùng tuyệt đẹp cùng với cơ chế độc đáo. Tựa game chắc chắn sẽ mang lại một tiêu chuẩn mới cho dòng game võ hiệp. Anh em hãy cùng chờ đón siêu phẩm sẽ ra mắt nha. Xếp thứ 6 là một siêu phẩm game với cái tên quen thuộc Tower of Fantasy. Game được ví như một bản cải tiến so với các dòng game lớn như Genshin Impact hiện nay, với thế giới rộng mở, nhiều địa hình mới lạ và phương tiện di chuyển mới so với dòng game nhập vai hiện tại. Với công nghệ đồ họa tân tiến hàng đầu hiện nay, Unreal Engine 4 và được thể hiện với thế giới mở nhập vai theo phong cách fantasy, đảm bảo anh em sẽ cuốn theo mà không dứt ra được. Đặc biệt, anh em có thể khám phá thế giới tự do, hòa trộn cả yếu tố khoa học viễn tưởng. Nếu như anh em từng chơi qua tựa game Thiên Dụ Mobile, Genshin Impact, Dragon Zyra hay Thế Giới Hoàn Mỹ Mobile thì Tower of Fantasy Mobile cũng mang nhiều nét gần gũi y như vậy. Và có một điều dễ thấy trong game khi mà nó là sự kết hợp đầy đủ của mọi thể loại khác nhau, từ nhập vai hành động, thế giới mở, roguelike, sinh tồn, chế tạo và hầm ba lăng những thứ khác theo đúng kiểu một nồi lẩu thập cẩm.
Thứ đặc trưng quá quen thuộc ở các game anime. Game cũng không chia class mà tùy thuộc vào anh em chọn loại vũ khí nào thì sẽ học được kỹ năng tương ứng. Hãy thử sức mình để trở thành một ninja thực thụ. Chiếc game thứ 7 hôm nay là một tựa game cực kỳ hoành tráng với cái tên MU Khởi Nguyên 3. Ấn tượng đầu tiên của MU 3 chính là hệ thống chiến đấu hoành tráng, trang bị phong phú, cốt truyện lục địa MU quen thuộc với các tính năng trong game hầu như không mấy xa lạ đối với các tín đồ MU online lâu năm. Về đồ họa, MU Origin 3 được xây dựng trên công nghệ hiện đại Unreal Engine 4, hứa hẹn sẽ tạo ra một bước đột phá về mặt hình ảnh của trò chơi so với các phiên bản trước. Cốt truyện và lối chơi cày cuốc quen thuộc làm nên tên tuổi của thương hiệu MU vẫn sẽ được đem trở lại. Ngoài ra, các lớp nhân vật căn bản vẫn được giữ nguyên như Dark Knight, Darkwing Duck, Fiery Elf với tạo hình vô cùng bắt mắt. Các chức năng mới cũng được mở rộng hơn rất nhiều lần khi anh em có thể tham gia vào nhiều hoạt động combat quy mô vũ trụ với hàng trăm game thủ khác trên thế giới. Với phiên bản lần này, MU 3 hứa hẹn sẽ mang đến một siêu phẩm đặc sắc cho anh em, thỏa sức mà thể hiện. Thứ 8, Hyperfront. Hyperfront là tựa game mobile bắn súng chiến thuật 5vs5 mới toanh đến từ ông lớn NetEase Game, Trung Quốc. Chiếc game sở hữu nhiều yếu tố hấp dẫn như lối chơi bắn súng chiến thuật đầy kịch tính, đồ họa 3D đẹp mắt mãn nhãn cùng cơ chế điều khiển tối ưu dành cho giới yêu. Mỗi nhân vật ở trong Hyperfront đều sở hữu ngoại hình, cá tính cùng bộ kỹ năng được đề cao tính chiến thuật, kho vũ khí độc đáo hấp dẫn, kích thích anh em đam mê lối chơi bắn súng quen thuộc. Tuy nhiên thì dự án game này đã gây ra nhiều tranh cãi trong cộng đồng game thủ vì được ví như một phiên bản đạo nhái trắng trợn Valorant Mobile của Riot Games. Còn theo trải nghiệm và ý kiến của anh em thì sao? Hãy để lại bình luận nha. Thứ 9 là tựa game mobile nhập vai, chiến thuật, chiến đấu theo lượt, sử dụng thẻ bài với giao diện màn hình ngang do 3S Master phát hành với cái tên Dino Cars Survival TD. Game với đồ họa 3D hoạt hình và hệ thống thẻ bài đa dạng, nhiều loại khủng long khác nhau. Lối chơi chính của game sẽ là sử dụng các thẻ bài để chiến đấu. Anh em sẽ phải chiến đấu với nhiều loại khủng long, từ nhỏ cho đến lớn, từ loài ăn cỏ cho đến loài ăn thịt. Trong quá trình này, anh em sẽ có cơ hội chạm trán với những con khủng long như Stenosaurus, Ankylosaurus hay là một con Compsognathus khác, hoặc thậm chí là cả một con T-Rex chiến thần thượng cổ. Ngoài ra, hệ thống thẻ bài trong game rất đa dạng như thẻ tấn công, hiệu ứng và anh em có thể lựa chọn nhiều loài khủng long khác nhau để chiến đấu như Troodon, Oviraptor, Baryonyx, T-Rex. Thứ 10, tiếp tục là một chiếc game với cái tên khá lạ, Ninja Làng Lá Truyền Kỳ. Đối với những anh em là fan của Naruto thì không thể bỏ qua con game này được. Tham gia vào game, anh em sẽ được tuyển mộ rất nhiều ninja thuộc các hệ như nhẫn thuật, áo thuật, thể thuật quen thuộc trong bộ truyện Naruto để trải nghiệm phần câu chuyện, nhiệm vụ, phó bản, săn boss, chiến trường mà game đưa ra theo từng ngưỡng tăng trưởng của nhân vật. Và tất nhiên, làm cái gì thì cũng phải có bí quyết. Và bí quyết để vượt qua các thử thách khó nhằn này là anh em phải xây dựng một đội quân, thật nhiều đồng đội, nhẫn giả, vĩ thú, con cái tinh anh nhất đi kèm với nhiều chiến lược và trận hình, kích duyên, trợ chiến, nâng phẩm, tải skill để khi xuất trận sẽ mang về hiệu quả và tác chiến tối ưu nhất. Đừng bỏ lỡ Ninja Làng Lá Truyền Kỳ. Vậy là Sub Game vừa giới thiệu đến với anh em 10 game mobile hot nhất, đáng mong chờ nhất sẽ là mưa làm gió trong làng game Việt trong thời gian tới. Anh em hãy nhớ like video, subscribe kênh để theo dõi nhiều video hay hơn ra mắt mỗi ngày nha. Bye bye anh em.